là nhịp cầu nối liền tới thủ đô Viengchan của đất nước chịu voi. Với những câu chuyện thần thoại cổ tích, với thiên nhiên tươi đẹp, lịch sử hào hùng, văn hóa giàu bản sắc và con người thân thiện, nghĩa tình, mối quan hệ gắn bó keo sơn Việt Nam Lào sẽ mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững. Thank you.